Mẹo đuổi chuột bằng bạc hà. Đơn giản, hiệu quả, chuột chạy khắp nhà, gặm nhấm đồ đạc, cắn dây điện hay thậm chí làm bẩn không gian sống khiến bạn lo lắng. Không cần đến bẫy hay hóa chất độc hại. Bạn có thể áp dụng ngay một mẹo cực kỳ tự nhiên để khiến chúng tự động bỏ đi. Bạc hà chính là khắc tinh của loài chuột. Bạn chỉ cần đặt vài lá bạc hà tươi ở những góc tối, gầm giường hoặc góc bếp nơi chuột thường xuất hiện. Nếu muốn hiệu quả mạnh hơn, hãy thấm tinh dầu bạc hà vào bông gòn rồi để ở những vị trí đó. Mùi hăng cay của bạc hà khiến chuột vô cùng khó chịu và phải tránh xa. Bên cạnh đó, bạn cũng đừng quên giữ nhà cửa gọn gàng, cất kín thức ăn đậy nắp thùng rác và vệ sinh thường xuyên. Khi không còn nguồn thức ăn, chuột sẽ tự động tìm nơi khác để trú ngụ. Chỉ với vài bước đơn giản, bạn sẽ thấy những chuột ít dám bén mảng vào ngôi nhà của mình. Hãy thử ngay hôm nay để bảo vệ không gian sống sạch sẽ, an toàn hơn. Và đừng quên nhấn follow để nhận thêm thật nhiều mẹo diệt côn trùng tự nhiên, hiệu quả mà lại an toàn cho gia đình bạn.